Lên rồi đúng không? Đi đã. Ừ. Lấy cháu bằng tiền với. Đấy em lấy bằng 9.000 lấy mấy bọc này. Cháu tưởng 8.000, mọi khi là tưởng lấy 80. 9.000 lâu. Nếu em lấy cả trăm là 85, còn lấy lẻ là 9.000 rồi cái đi lên hàng người tới hàng đẻ. Em lấy mấy chục đi chỉ cho tới. Em lấy 50 cho em tính em 85 nhá. Không được. Tại vì 100 lấy mới được 500, 5.000 nữa. Không phải hàng chợ đâu. Hàng đẹp đấy, mà với nhìn đã thấy đẹp. Rồi, 45.000 của em. Cái gì nữa không? Lớn liếc không? Trả lại cháu nhá. Có không anh? Có rồi. Dạ. Có 500 không trả lại này? Nào cần bị ra này. Vâng. Có rồi. Đủ bao nhiêu đấy à cháu? Cô lấy quả nào không? Quả này hỏng à? Bao nhiêu đấy? Không, lấy một quả. Bao nhiêu một cân đấy? Đấy cô quả này 15. Giả lại cô này. Ngon. Hết à? Cô À đây. đưa cháu 50 gì? Hết rồi cô ạ, hôm qua một đống luôn. Ừ. Đi với anh tìm mày mãi. Đéo kiểu mày nghỉ rồi.
Dưa bao nhiêu đấy chị? 30 đấy. Tưởng 25. Hả? Đây đắt vậy. Tôi xin chợ thì này nó đắt. Thử quả bé thêm bao nhiêu tiền đã. Dạo này hết tiền rồi. Nghèo thế tưởng. Dạo này nghèo lắm. Đấy con em toàn mua của chị nhá. Quả bé nhất nhá, để xem bao tiền đã. Thế mà mua tiền vàng Ơ thế à, chị bán à? Ai biết được. Ôi dồi ôi, phải bày ra. Chị có bày ra đâu. Nhiêu đã. Ôi, thôi quả bé không có quả bé hơn à? Tiếp đắt thế. 80.000 nhá. 80.000 thì cho vào túi cho em. Cho em cái túi chắc chắc vào. Em đi bộ. Để ô tô tít tận kia rồi. Cho em chung vào với. Được không? Cho để chung vào được không? Chuyển khoản nhá. Chuyển khoản hay tiền mặt? Tiền mặt. Thích tiền mặt hả? Tiền mặt. Đây đợi em. Trả lại nhá. À đây xem. Là 30.000 nữa này. Trả lại em 420. À 420 thì không lấy tờ. nhầm. Con trai đấy con mua của chị đấy. Và bác ấy bảo bác chả biết cháu là chả biết con là ai. Rồi ok. Rồi là sau mua bằng tiền đây. Ai bảo chị không bày. Chồng trước. Chị ấy ra xôi với. Tôi với cả Không, nhiêu đấy. thấy gì ạ? Đấy là 30. Lạc này bán như nào ạ? 7.000 một lạc. Cho 20.000.
này bao nhiêu đấy chị? Ốc nhỏ bao nhiêu đấy ạ? Ốc đằng này. Đằng này bao nhiêu ạ? Đằng này 52 cân được không chị? Ốc này còn sống không ạ? Sống bảo hành luôn. Thôi 55.000 nhé, em lấy 2 cân. Em ơi, người ta lấy cả rổ rán. Lấy 4 cân này, em bảo lấy 4 cân 101. Bán không? Của em chị chỉ được có lại mấy nghìn con thôi. Không phải chị được lại nhiều để mà ấy mà em tiền rưỡi xe máy chị lên bán đắt cho em. Tiếng rưỡi xe máy. Em đang sợ không biết còn sống. Bảo hành luôn. Không có Lấy em 4 cân. mà là bảo hành luôn. Thôi bớt em 5.000 nhá. Không chị không bớt đâu. Rồi chưa không có tình cảm chị em là rất là thật. Em mua cho chị rất quý nhưng mà cũng này chị. Cân đủ cho em nhá. Để em phóng sinh đấy. Em ơi. Vâng. Không đấy đã bảo thế. Đây rồi, không phải suy nghĩ. Ra đón mẹ ở chỗ hàng ốc. Gần chỗ hàng gà ấy. Vào cuối dãy. Không, nó biết đi mà, nó biết đi mà. Chứ ốc này thả phóng sinh là sống được đấy nhở? Bảo hành luôn. Cứ cả đi chị, bao nhiêu? Em ơi, của chị của em là 130. Là bao nhiêu đấy ạ? Là 4 cân 3. Em cứ đứng hẳn lên đây lại. Vâng, Chị vâng. nói chung là nhà chị thoải mái đi. Bán hàng là cứ vô tư trong tầm giờ. Là 130 đi chị. Vâng. Bán bây giờ phải thuận bên mua chứ. Mình bán nó khác nhưng bên mua là phải thuận. Em chuyển khoản nhá. Kể cả rau đây này, rau các em mua rẻ vô tư. Nhưng ốc với ngao của chị là không bán kèm. Ngao của chị 40.000 là đủ 40.000 đem độ lên cái rổ ốc vâng, đây. đây. Độ lên đầu mai. Vâng. Chị ơi, chuyển rồi chị chuyển sang em. Vâng. Cho em để nhờ tí nhá. Đầu tư đi. Vâng. Em cứ để lúc nào đi đấy đi đây. Đây nó qua đó luôn đấy mà. Chị